Hello Phương. Sao nó kêu đúng lúc vậy? Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái bánh tên là mứt cake. Thì cái bánh này chỉ chuẩn bị trong vòng 5 phút thôi. Những cái nguyên liệu hôm nay chúng ta cần đều rất là đơn giản. Trong đó có Nutella, có một quả trứng, có đường, có bột, có sữa, muối, bơ và 2 cái ly. Dụng cụ thì mình chỉ cần có một cái chén và spatula và một cái nĩa thôi. Đầu tiên thì mình sẽ dùng 3 muỗng cà phê Nutella. Lấy một quả trứng. Mình dùng một cái nĩa đánh lên. Tiếp theo mình sẽ bỏ 50g bơ vào. Tiếp theo mình sẽ cho 50g bột vào. Tiếp theo là 5g bột cacao và 1 muỗng xúc sữa. Sau đó mọi người trộn hết tất cả lên. Ôi, cái tô này hơi nhỏ. Sau khi mình trộn xong thì nó sẽ như thế này. Ở đây có những cái miếng thì nó chỉ là bơ thôi, do mình không có quay ra. Giờ mình sẽ bỏ vào ly. Mọi người bỏ vào một nửa, sau đó để vào lò vi sóng quay 5 phút thì nó sẽ nở lên gấp đôi. Thì mình đã làm xong, bây giờ mình sẽ bỏ vào lò vi sóng quay 3 phút. A few moments later. Bây giờ bánh của tụi mình đã quay xong rồi, mình sẽ lấy ra. Nó đã nở lên gấp đôi này. Đi ăn thôi.